Thêm một chiếc bàn phím low profile vừa có thiết kế đẹp vừa chất lượng đến từ Keychron. Thì đây là Keychron K3 Ultra 8K, một chiếc bàn phím với layout 65% nhỏ gọn. Hai bên cạnh phím được ốp gỗ tự nhiên nhìn khá là hoài cổ, cực hợp với cái góc setup tối giản. Về cảm giác gõ thì bản trên tay mình đang sử dụng Switch Red Linear nên cho âm thanh khá là trầm và tròn tiếng hơn. Bên cạnh đó thì phím cũng hỗ trợ lên đến 8K Boolean Rec ở chế độ 2.4 GHz và có dây, nên ngoài cảm giác gõ tốt thì việc chơi game cũng không thành vấn đề trên con này. Về thời lượng pin thì nếu anh em sử dụng ở chế độ 2.4 GHz với 8K Boolean Rec thì nó vẫn sẽ sử dụng được hơn 500 giờ. Tóm lại, nếu anh em đang tìm một con bàn phím low profile vừa làm việc được vừa chơi game được thì K3 Ultra là một lựa chọn sáng giá. Rồi, hẹn anh em video tiếp theo.